Có một buổi sáng chủ nhật yên bình ở căn nhà nhỏ, bé Minh, cậu nhóc 9 tuổi, lần đầu tiên được mẹ giao nhiệm vụ tự chuẩn bị cặp sách đi học thêm. Mẹ đứng ở cửa bếp, tay cầm tách cà phê còn nghi ngút khói, lặng lẽ nhìn con. Trước đây, mỗi lần Minh chuẩn bị đồ, mẹ thường sốt ruột nhảy vào: "Để mẹ xếp cho, con làm lung tung hết cả lên." Hay những lần Minh buộc dây giày chậm chạp, bố lại thở dài: "Thôi đưa đây, bố làm cho nhanh kẻo muộn." Dần dà, Minh quen với việc cứ nhìn bố mẹ, chờ cái gật đầu, cái được rồi mới dám làm tiếp. Nhưng hôm nay khác, mẹ chỉ nhẹ nhàng nói: "Con tự làm đi nhé, mẹ tin con làm được." Minh ngẩng lên, mắt tròn xoe, hơi ngạc nhiên. Cậu bé bắt đầu lục cặp, xếp sách vở, nhét hộp cơm mẹ chuẩn bị sẵn, tay còn vụng về. Cuốn vở bị gấp ngược, chai nước suýt rơi, nhưng mẹ không nói gì, chỉ đứng đó mỉm cười, ánh mắt ấm áp như muốn nói: "Mẹ ở đây, nhưng mẹ để con tự làm." Khi Minh xong xuôi, cặp sách hơi méo mó, dây kéo chưa kéo hết, cậu bé rụt rè quay lại nhìn mẹ. Minh chờ đợi một câu phê bình quen thuộc, nhưng mẹ chỉ xoa đầu con và nói: "Con làm tốt lắm, lần đầu thế này là ổn rồi, lần sau sẽ gọn hơn nữa." Mẹ tin thế. Minh cười, nụ cười sáng bừng như nắng sớm. Lần đầu tiên cậu cảm thấy lòng ngực mình nhẹ tênh, như vừa trút được một gánh nặng vô hình. Rồi cũng có những lúc Minh vấp ngã, như hôm cậu tự quyết định đi bộ qua đường lớn để mua kem cho cả nhà, nhưng quên nhìn xe, suýt bị va chạm. Bố biết chuyện, mặt nghiêm lại. Bố rất muốn quát, rất muốn nói: "Sao con dám tự ý thế hả? Để bố mẹ làm cho." Nhưng bố nhớ lại những đêm dài mình từng lo sợ, từng kiểm soát từng ly từng tí, vì sợ con sai, sợ con đau, và bố chọn cách khác. Bố ngồi xuống ngang tầm mắt con, giọng trầm ấm. Bố giận vì bố lo cho con, nhưng bố cũng tự hào vì con dám thử. "Lần sau nhớ nhìn xe cẩn thận nhé, bố tin con sẽ làm tốt hơn." Mình cúi đầu, mắt đỏ hoe, không phải vì sợ bị mắng, mà vì cậu nhận ra dù mình sai, bố mẹ vẫn không rút lại niềm tin. Họ vẫn ở đó, vẫn tin cậu có thể sửa chữa. Từ đó Minh thay đổi, cậu tự giác dậy sớm hơn, tự sắp xếp thời gian học bài, thậm chí còn chủ động xin lỗi khi làm sai. Không còn những lần giấu giếm điểm kém, không còn những câu nói dối nhỏ nhặt, vì cậu biết dù có vấp ngã, bố mẹ vẫn đứng sau lưng, không phải để kéo cậu lên, mà để tin rằng cậu sẽ tự đứng dậy. Nhiều năm sau, khi Minh đã là sinh viên năm nhất, trong một lần về thăm nhà, cậu ngồi bên mẹ, nắm tay mẹ và nói nhỏ: "Mẹ ơi, con cảm ơn mẹ vì đã tin con." Chính niềm tin đó đã giúp con dám lớn lên, dám sống bằng chính đôi chân của mình. Mẹ chỉ mỉm cười, nước mắt lặng lẽ rơi. Bà biết, món quà bà và bố trao cho con không phải là tiền bạc, không phải là những lớp học thêm dày đặc, mà là điều giản dị nhưng quý giá nhất: sự tin tưởng. Và niềm tin ấy sẽ theo Minh suốt cuộc đời. Hãy trao cho con niềm tin, dù chỉ từ những việc nhỏ nhất. Vì khi được tin, con sẽ học cách tin vào chính mình. Và đó mới là hành trang đẹp đẽ nhất cho cả một đời người.